Bonjour à tous, nous sommes les étudiantes du département de français de l'Université de langue et d'études internationales et c'est l'honneur pour nous de participer au concours Vision du Vietnam qui est organisé annuellement par l'Association d'amitié franco-vietnamienne pour que les étudiants présentent la culture du pays aux amis internationaux. Et grâce à ce concours, nous avons l'occasion d'améliorer les apprentissages du français et les acquisitions socio-culturelles et surtout la santé. Au fil des siècles, le lotus a été considéré comme un symbole culturel qui est enraciné dans l'esprit des Vietnamiens. Il pousse dans la vase au fond d'un lac, mais ses fleurs s'épanouissent à la surface de l'eau, complètement libres des souillures de la vase. Le lotus sacré est un cadeau inestimable que la nature nous accorde, car toutes les parties de la plante sont utilisées pour fabriquer les médicaments qui profitent à la santé humaine. Comme vous savez, le Vietnam est un pays oriental, alors la médecine orientale a toujours existé et s'est développée au Vietnam jusqu'à ce jour. Dans la médecine occidentale, les matériaux principaux sont les ingrédients actifs, les produits pharmaceutiques, les excipients et les gélules. Cependant, les médicaments traditionnels orientaux sont fabriqués à partir de la plupart des herbes, comme les fleurs, les fruits, les tiges, les feuilles et les racines. L'une des plantes médicinales précieuses utilisées dans la médecine orientale, c'est le lotus sacré. Cette année, avec le sujet Vision du Vietnam, accès à la santé, notre groupe a décidé de faire de la recherche sur l'usage du lotus dans le champ de la santé. Les avantages de chaque partie du lotus. Le lotus contient beaucoup de substances qui apportent des avantages pour la santé. Les tiges de lotus sont un vieux médicament hémostatique qui est utilisé en cas de diarrhée sanglante, d'hématurie, d'épistaxis, de saignements utérins anormaux. On les prescrit sous forme de décoction. La médecine orientale utilise depuis longtemps des graines de lotus dans les traitements antidiarrhéiques, antispasmodiques et antalgiques. En infusion, elles permettent de modérer la température du corps et de traiter la déshydratation. Le rhizome riche en fibres est un régulateur naturel de la constipation et renforce les défenses immunitaires. De plus, ils sont excellents pour les personnes surveillant le taux de cholestérol. Le cœur de reine en décoction est un formidable remède contre les insomnies et l'anxiété. Elle joue également un rôle pour aider à baisser la tension artérielle. Les feuilles sont aussi utilisées afin de réduire le stress, calmer la douleur et guérir les maladies comme l'insomnie, l'hémorragie, la déshydratation. En outre, le calice, les pistils et les étamines de la fleur sont les parties précieuses du lotus utilisé en médecine traditionnelle orientale. Dans le but d'obtenir plus d'informations liées au lotus, nous sommes allés à la clinique de médecine orientale Vĩnh Sương de Monsieur Phu au 51 rue Hai Bà Trưng. Monsieur Phu est un médecin expérimenté en médecine traditionnelle orientale. Cho nên rằng là trong cái
cái thành phần gì ở trong cái cây sen hay sử dụng nhiều nhất, lấy cái thành phần nào ra, thì ở Việt Nam mình ấy, vẫn cứ hay sử dụng thường xuyên là cái hạt sen và cái tâm sen, là hai cái đó là ứng dụng ở trong lâm sàng trong điều trị nhiều nhất. Vì cái hạt sen và cái tâm sen ấy, là nó đại diện cho hai cái thứ để mà chữa, ví dụ như mất ngủ chẳng hạn, là bây giờ là mất ngủ, rất nhiều người hay bị mất ngủ đấy, hoặc là thận hư chẳng hạn, hoặc là di tinh chẳng hạn, hoặc là trẻ con đái dầm chẳng hạn, hoặc người già đi đái vội chẳng hạn, thì là đều dùng đến cái hạt sen. Có những cái vị thuốc, bài thuốc nào mà có thể kết hợp được với hoa sen? Rất nhiều bài thuốc mà trong đông y người ta cần sử dụng đến những các cái thành phần ở trong cây sen. Ví dụ như là cái bài thuốc, bây giờ bác lấy ví dụ nha, ví dụ như là các cái chứng mà trẻ con mà đái dầm chẳng hạn, thì người ta vẫn phải dùng đến cái hạt sen đó để mà chữa đái dầm, hoặc chữa những người nào bị mất ngủ thì người ta vẫn cứ phải dùng đến những cái hạt sen hoặc là cái tâm sen đấy để chữa cái mất ngủ, hoặc là những người nào bị chảy máu cam hoặc bị xuất huyết, thì người ta lại phải dùng đến các cái thân cây sen đấy, hoặc là các cái ngó sen ở bên dưới ấy, thì người ta vẫn để sử dụng để chữa các cái trường hợp bị xuất huyết. Nhưng tất cả các trường hợp ấy phải bào chế, tức là phải sao lên, phải sao cho nó cháy lên, cháy là sao nhưng không phải cháy đen xì thành than đâu, mà cháy nhưng vẫn phải tồn tĩnh, tức là các cái hoạt chất trong ấy không bị mất đi, vẫn phải còn các cái hoạt chất ở trong đó nữa. Nói chung là tất cả trong cái cây sen này thì bản chất của nó là vị, tính của nó là tính nó lành tính, vì nó là các cái thảo dược cho nên rất là lành tính. Mình sử dụng nó có nhiều lên 10 gram hay là nhiều đến 5 gram, tăng lên đến 20 gram nó không có ảnh hưởng gì, cháu hiểu chưa? Maintenant, nous vous présentons 3 remèdes qui contiennent le lotus sacré. Remède contre l'insomnie, faire une infusion des feuilles de lotus avec un peu de sucre. Il faut prendre l'infusion environ 30 minutes avant de vous coucher. Elle vous aidera à mieux dormir. Remède contre l'épistaxis. Préparez en quantité suffisante des tiges de lotus, les bien laver et puis faire du jus des tiges. Vous pouvez le boire ou instiller dans le nez ces gouttes pour guérir l'épistaxis. Remède contre les spasmes musculaires et la fatigue. Faites une infusion avec 4 grammes de pistils de lotus et 6 grammes de réglisse. Prenez l'infusion avant de dormir pour réduire la fatigue et les spasmes musculaires. Le lotus ou ses produits sont toujours préférés par les Vietnamiens. En raison de développer la consommation de lotus dans le marché du Vietnam, comme les aliments ou les médicaments, aujourd'hui, avec l'investissement de l'équipe moderne, l'université de Vinh coopère avec l'entreprise pharmaceutique Thanh Vinh afin de produire les productions de lotus de bonne qualité. Dans l'avenir, les produits de lotus peuvent être exportés aux pays étrangers comme le Japon, les États-Unis et l'Europe. Alors, on peut constater que le lotus du Vietnam a complètement l'opportunité de développer vers le monde. Cái kênh khác gần như trên không còn nữa, hồ ao sông ngòi thì cũng bị san lấp, cho nên rằng nếu mà để mà nghĩ về cái tiềm năng lâu dài của cái cây sen này thì bác rất là lo rằng là không biết rằng là rồi nó còn được phát triển nhiều nữa hay không, bởi vì cây sen nó chỉ mọc các cái đầm lầy thôi, nó mọc ở hồ ao thôi, và hồ ao bây giờ cũng san đất hết đi rồi, làm nhà cửa rồi làm các công trình rồi thì bán đi cho
các cái doanh nghiệp nước ngoài để họ làm các nhà máy, rồi họ làm các cái khu công nghiệp, cho nên hồ ao bị san lấp, cho nên cái cây sen cả này nó cứ bị thu hẹp lại, cháu để xem nó cứ thu hẹp lại, cho nên cũng lo ở cái chuyện đó. Nếu mà để mà muốn làm một công nghiệp mà để mà có khai thác ấy, thì đòi hỏi nhà nước phải có các cái quy hoạch riêng, các cái vùng riêng rộng để hồ ao xình lầy. Càng bùn lầy, càng nước đọng bao nhiêu, và bùn phải bùn sạch, hồ phải không phải là các cái hồ mà có chất thải đâu nhé, thì các cái cây sen nó lại mọc rất là tốt. En conclusion, le concours Vision du Vietnam nous permet de partager des connaissances de base sur le lotus dans le domaine de la médecine. Nous espérons qu'après avoir regardé notre vidéo, tout le monde accordera plus attention à la fleur qui rappelle la pureté fondamentale de cet univers. Merci de votre attention.